Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam. Khách mời của chúng ta hôm nay là bạn Hà, là một người có quá trình hình thành phát triển sự nghiệp rất thú vị, rất đặc biệt. Hà bắt đầu sự nghiệp từ nhân viên doorman, có nghĩa là nhân viên mở cửa của khách sạn Metropole, đến hôm nay đã là giám đốc quản trị doanh thu của tập đoàn BEAM. Hà cũng trải qua rất nhiều các tập đoàn trong nước và nước khác nhau, ví như tập đoàn Vin. Hà cũng làm giám đốc quản trị doanh thu cho tập đoàn ISG, phụ trách của Việt Nam và Campuchia. Và hôm nay thì chúng ta quay podcast trong không gian gallery của tập đoàn BEAM Group, chính là nơi Hà đang làm việc. Chào Hà. Vâng, chào anh Khánh, chào tất cả các bạn. Chào em. Hotel Việt Nam rất hân hạnh cùng đồng hành với tập đoàn Hà Yến. Tập đoàn Hà Yến là tập đoàn chuyên tư vấn cung cấp các giải pháp, là nhà sản xuất, nhà thầu các thiết bị bếp và thiết bị giặt là công nghiệp. Anh rất vui là hôm nay cuối cùng anh em mình đã ngồi được với nhau, đúng không? Dạ. Thực ra mất rất nhiều thời gian mới thu xếp được. Hà cũng bận và Hotel Việt Nam thì các bạn cũng nhiều chương trình quay cũng bận. Thế cuối cùng anh em mình matching lại được với nhau. Có thể phải chia sẻ với mọi người trên kênh Hotel Việt Nam này, Hà là chuyên gia đầu ngành trong ngành quản trị doanh thu mà tiếng Anh gọi là Revenue Management, đúng không em? Dạ, đúng ạ. Em lại chia sẻ cho mọi người một chút về bản thân em được không? Không cần dài để anh em mình sẽ còn nói chuyện. Và hôm nay chủ đề mình sẽ nói về Revenue Management, nhưng vẫn quay lại về bản thân em một chút. Em đã phát triển như thế nào? Dạ, cảm ơn anh Khánh, cảm ơn Hotel Podcast cho em cái cơ hội được gặp lại anh Khánh, chia sẻ ít nhất là với anh Khánh và chia sẻ với các bạn mà có quan tâm về mảng quản trị doanh thu. Thế thì đầu tiên phải correct lại là không phải là chuyên gia đầu ngành, anh Khánh nói quá, tại vì là đây là không phải anh nói mà các bạn trong ngành nói với anh như thế nhé. Dạ, thực ra thì mình làm về quản trị doanh thu thì em có thể chia sẻ là một trong người làm đầu tiên ở Việt Nam. Thế còn thì đầu ngành thì em cũng không nắm chắc lắm, tại vì bây giờ rất nhiều bạn rất là giỏi, rất giỏi. Thế thì xin chia sẻ với cả anh Khánh với cả các bạn một chút về cái con đường sự nghiệp. Thì hiện tại là mình làm Director of Revenue Management, hay mình gọi là giám đốc quản trị doanh thu của BEAM Group. Mình mới gia nhập được với BEAM Group được khoảng gần 2 năm, nên là cũng rất là mới. Và thực sự là mình cũng muốn đâu đó đồng hành cùng BEAM Group trong một tương lai không phải là ngắn và xa, rất xa. Nhiều lúc nói chuyện với cả sếp của mình là bác Adam đó, nói rằng là đến khi nào mà mày thấy tao không còn có giá trị nữa thì mày bảo là Hà ơi nghỉ đi, thì tao sẽ nghỉ. Chứ còn nó thực sự là với BEAM thì nó là một cái nơi mà khá nhiều cái đất diễn, khá nhiều cái mà mình có thể được làm. Ở đây bọn em vẫn hay nói về cái kiến thức tạo nên giá trị. Thực sự là mình được trân trọng cái kiến thức của mình, và mình được mọi người trân trọng và cho mình được quyền phát huy và được quyền làm bất cứ cái gì mà mình cho là đúng và mình thấy thích. Thế thì trở lại là về bắt đầu con đường vào làm khách sạn đó là năm 1994. Thế anh Khánh nếu mà còn nhớ đó thì anh là người mà phỏng vấn em bắt đầu vào khách sạn. Thực ra thì tại sao lại xin vào khách sạn? Tại vì thực ra đó là mình mới trước khi mà vào khách sạn thì mình có một thời gian mình làm giáo viên, em làm giáo viên. Thì mình thấy rằng là cái công việc nó khá là buồn tẻ, và đâu đó nó không hợp với cả cái con người của mình. Và khách sạn nó thì là một cái mà gì đó hồi đó mới làm, hàng ngày cứ đi qua cái phố Ngô Quyền nhìn thấy khách sạn rất là sang trọng, Metropole, và mình nghĩ rằng là nếu mình được vào khách sạn thì rất là hay. Thế nhưng mà thực ra thì như anh phỏng vấn anh cũng biết đó, là em không có học ở khách sạn ra, không có chuyên ngành về cái đó. Và có một cái mà tố chất mà, hay là không phải tố chất, mà có một cái mà bắt buộc cần phải làm được đó là mình phải có tiếng Anh.
thì hoàn toàn lúc đó là tiếng Anh của mình nó chỉ là ABC võ vẽ thôi. Thế và như mình thấy, em thấy rằng là ở khách sạn hay, và cũng may là có một cơ hội là được vào khách sạn. Thì tháng 6 năm 1994 là bắt đầu bước chân vào khách sạn, gọi là bây giờ gọi là Sofitel Legend Metropole, nhưng hồi đó mà em gọi là khách sạn Sofitel Metropole. Công việc đầu tiên mà như anh Khánh cũng chia sẻ với các bạn đó là mình làm vị trí doorman, bellboy. Tức là gì? Ta đứng ở cửa, ta mở cửa đón khách vào. Khi mà ô tô đến thì ta mở cửa, ta chào đón khách. Thế rồi là khách hàng mà đến nhận phòng khách sạn thì ta mang xách hành lý lên cho khách, hoặc là khách hàng mà trả phòng quay về nước thì ta mang hành lý xuống để trên xe. Công việc nó như thế thôi. Thế thì sau đó thì và mình bắt đầu có những cái di chuyển và thay đổi ở trong khách sạn. Thì với 14 năm mà làm việc ở khách sạn Metropole đó, thì cũng trải qua được khá là nhiều các bộ phận liên quan, và đấy là một trong những cái nôi, hay là em cho rằng đấy là một cái cơ hội rất là tốt để cho em phát triển về sau này. Sau làm bellboy thì em làm airport rep, đi đón khách ở sân bay, đại diện khách hàng cho khách sạn ở sân bay. Thế rồi là mình quay về làm một chút ở lễ tân, đón khách. Thế rồi nữa là được vào làm ở bộ phận đặt phòng. Sau đó thì tham gia làm bộ phận bán hàng, sales, rồi là được mảng phụ trách thêm mảng OTA, rồi là làm đâu đó các cái thông tin bán hàng trên website của tập đoàn. Thế rồi một cái bước ngoặt mà rất là tốt đấy là năm 2004 thì chính thức là được nhận vào làm quản lý doanh thu và kênh phân phối. Đấy là một trong cái mà thực sự là thay đổi, và là một cái mà mình bắt đầu làm cho đến tận hôm nay. Thế thì cái sau quản trị doanh thu phân phối 2004 thì đến 2008 thì bắt đầu em di chuyển sang khách sạn Intercontinental Hà Nội Westlake thuộc tập đoàn ISG, ở vị trí là giám đốc doanh thu ở Intercon. Từ năm 2008 cho đến 2016 là em có 8 năm em làm đó, thì cũng khá là hay, tại vì mình bắt đầu được tiếp xúc với cả rất nhiều những cái mới về quản trị doanh thu, về hệ thống, về cách thức làm việc, về những cái concept mới cho quản trị doanh thu. Thì sau từ 2008 cho đến 2012 thì em được cân nhắc lên vị trí là giám đốc quản trị doanh thu vùng, bao gồm Việt Nam và Campuchia. Đến sau đó thì đến năm 2016 thì em lại có cơ hội được sang một cái tập đoàn quản lý khách sạn và đầu tư rất là nổi tiếng, đó là Vinpearl. Thì em ở đó 5 năm. Sau đó thì em có một chút thay đổi, làm cho Nova Group ở trong Sài Gòn, em gặp anh ở trong đó đó. Rồi sau đó thì tháng 3 năm 2023 thì em bắt đầu em quay về và em làm cho Beam Group và cho đến tận hôm nay. Quá trình rất là thú vị, nhưng mà phần lớn thời gian của em chính là gắn bó với quản trị doanh thu. Hôm nay mình sẽ nói về chuyện về quản trị doanh thu. Mình muốn chia sẻ với mọi người một chút cái bắt đầu nguồn gốc của quản trị doanh thu. Anh nói theo hiểu của anh ấy nhé. Lại vượt qua mặt chuyên gia hàng đầu rồi. Từ ngày xưa là anh cũng hay được các trường mời đi giảng dạy, hướng dẫn. Và anh nhớ từ ngày xưa anh cũng hướng dẫn mọi người một cái khái niệm gọi là Yield Management, đúng không? Từ ngày xưa sau đấy là Revenue Management. Thì theo mình được hiểu, quản trị doanh thu bắt đầu từ những năm 1970, bắt đầu từ hãng hàng không gọi là British Overseas Airways, đúng không? Thì sau này gọi là British Airways. Thì bắt đầu với một bạn nhân viên, nếu mình nhớ không lầm, tên là Littlewood, là đã đề xuất rằng là khi mà nếu như cái doanh thu đạt được theo cái kỳ vọng mong muốn thì mọi người có thể bán giá vé máy bay, những ghế trên máy bay nó sẽ
rẻ hơn để tận được doanh thu. Thì lúc bắt đầu mọi người mới bắt đầu khái niệm ban đầu về làm thế nào để tăng doanh thu được, làm thế nào doanh thu nó tốt hơn. Nhưng mà sau đấy thì cái này nó đã áp dụng tốt hơn và mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn với hãng hàng không American Airlines, mà chính là anh CEO là anh Robert Crandon, đúng không? Là anh ấy bắt đầu áp dụng cái chiến lược này vào làm. Thì bắt đầu từ cái quản trị doanh thu đấy của hãng hàng không thì bắt đầu ngành khách sạn họ cũng thấy rằng là cái này rất tốt và rất hữu ích và giúp cho họ được tăng doanh thu nó tốt hơn. Thì bắt đầu khách sạn áp dụng, có đúng không nào? Thứ nhất là về cái quản trị doanh thu, tại sao lại đầu tiên là khách ở airlines, hãng hàng không, sau lại áp sang khách sạn. Thì thực ra đó thì với những cái sản phẩm của máy bay đó, mọi người biết rồi, là một cái chuyến bay tôi có từng này ghế, bắt đầu đến giờ là máy bay cất cánh. Thì nếu mà ta mà không lấp đầy hết các ghế đó, là những ghế còn trống, được hiểu rằng là những doanh thu đã bị mất. Vậy thì cái trách nhiệm của cái người mà làm đâu đó, gọi là vị trí nào ta chưa nói đến, nhưng mà làm sao mà ta lấp đầy được cái chỗ ngồi càng nhiều càng tốt. Thì đấy là một trong những cái mà trả lời lại câu hỏi của anh Khánh là quản trị doanh thu nó là cái gì. Thì những cái sản phẩm mà nó mang tính về thời gian, nó có được cái liên quan là gì? Nếu mà ta không bán được nó trong một cái khoảng thời gian nào đó thì ta bị mất doanh thu. Thì những cái sản phẩm đó được áp dụng vào các cái công việc mà liên quan đến quản trị doanh thu rất là tốt. Và khách sạn thì cũng tương tự như hãng hàng không thôi. Các bạn hình dung nếu ví dụ ta có 100 phòng, khách sạn có 100 phòng thiết kế, mà hôm nay ta không bán được 10 phòng, đêm nay qua một đêm là ta mất doanh thu của 10 phòng đó. Thì đấy là cái mà bắt đầu quản trị doanh thu được kích hoạt. Thế thì rất nhiều các cái cách giải thích hay là các cái định nghĩa khác nhau về quản trị doanh thu. Nhưng mà với em đó thì cái quản trị doanh thu nó là các cái công việc, sử dụng máy móc, sử dụng các kiến thức, kinh nghiệm để làm sao tối ưu hóa doanh thu cho các sản phẩm mình bán. Thì đấy là cái vế 1 thì từ trước đến nay mọi người nói rất là nhiều. Nhưng có một cái vế mà mọi người đang không nhắc đến nó và quên nó. Nhưng gần đây thì đã bắt đầu được yêu cầu đưa ra, đó là với chi phí bán hàng thấp nhất. Hay một cái khác là ta tối ưu hóa doanh thu và ta tối ưu hóa về các chi phí để đạt được một cái lợi nhuận, nghĩa là tiền về túi của chủ đầu tư là lớn nhất. Thì đấy là trách nhiệm của các bạn là về quản trị doanh thu. Đấy có nghĩa là mục đích cuối cùng của quản trị doanh thu đấy là mang lại lợi nhuận tốt mang nhất, lợi nhuận, đúng không? Dạ chính xác, mang lại lợi nhuận tốt nhất. Thế thì giữa quản trị doanh thu và quản trị kinh doanh khác nhau cái gì? Thực ra thì thực ra đó thì thực ra cái vấn đề này ấy, nó là một cái mình phải đi từ cái mục đích của công việc cái đã. Sau đó ta mới nhìn xem là cái phương pháp mà xử lý cái công việc đó. Và cuối cùng là ta xem là cái vai trò của hai cái vị trí là như nào. Thì ta mới biết rằng nó khác nhau như sao. Thế để em chia sẻ một chút nhanh. Thì về quản trị kinh doanh đó, cái mục đích của cái quản trị kinh doanh là ta phải xây dựng một cái tập khách hàng. Khách hàng gồm có khách hàng lẻ, khách hàng doanh nghiệp, khách hàng đại lý, vân rất nhiều các tập khách hàng khác nhau. Càng nhiều càng tốt. Và ta làm sao mà để các cái đối tác khách hàng của ta mua được sản phẩm, dịch vụ của ta, càng nhiều càng tốt. Và cuối cùng cái đích đến là gì? Ta đạt được cái doanh thu mong muốn, vượt đạt chỉ tiêu doanh thu. Thế ở đây nó chỉ có một cái vế mà anh nghe thấy là đạt vượt chỉ tiêu doanh thu. Quản trị doanh thu thì không phải là người đi bán hàng. Bọn em không có ai có tập khách hàng nào hết cả để đi bán hàng. Nhưng quản trị doanh thu sẽ nhìn thấy cái tập khách hàng mà các bạn quản trị kinh doanh đã và đang làm đó, để biết rằng là cái khách hàng đó đã đúng với cả tập khách hàng của mình chưa, các bạn đã bán đúng được cái giá đó chưa, các bạn đã bán được đúng cái thời điểm mà các bạn cần phải bán không, các bạn có bán đúng giá hay không, vân vân, để mới nhìn thấy rằng
với cái sản lượng các bạn bán từng này đêm phòng, từng này doanh thu thì các bạn có thể làm tốt hơn được nữa hay không? Và nếu làm tốt hơn được nữa thì các bạn cần phải làm cái gì? Thế đấy là cái mà nhìn ngược lại về dữ liệu của quá khứ. Nhưng mà quản trị doanh thu lại còn phải nhìn thấy một cái vấn đề là gì? Với cái quá khứ như thế, với cái tình hình thị trường như thế, với các cái biến động như thế thì chúng ta cần phải làm cái gì, làm như thế nào để mà chúng ta không bị lặp phải những cái lỗi mà chúng ta đã bị mắc phải. Cái lỗi ý em nói là chưa tối ưu hóa được cái doanh thu mà đáng nhẽ các bạn tối ưu hóa được. Thì đấy là cái job của các bạn quản trị doanh thu. Và cuối cùng cái đích đến của quản trị doanh thu là gì? Với cái sản lượng, cái doanh thu, cái số đêm phòng mà các bạn bán đó thì các bạn làm thế nào để làm tốt hơn. Thì đấy là cái khác nhau rất là cơ bản. Một bên chạy theo cái doanh thu và doanh số, một bên là làm sao vẫn đạt được cái doanh thu doanh số nhưng mà lại đạt tốt hơn nữa, hoặc là cái chi phí đó tối ưu được nó. Vâng, đấy là cái khác nhau. Ok. Thế thì quay lại công việc cụ thể của một bạn làm revenue management bình thường là cái gì? Thực ra thì để mà đưa ra được một cái quyết định mà tối ưu hóa doanh thu và cái chi phí thấp nhất đó, thì đầu tiên em cho rằng là cái vấn đề về phân tích, đánh giá số liệu rất là quan trọng. Nếu mà ta mà không biết, tại vì sao? Ta có rất nhiều tập khách hàng khác nhau, ta có rất nhiều đối tượng khách hàng, nguồn khách hàng khác nhau, ta có rất nhiều các đối tác khác nhau, ta có rất nhiều các loại chi phí khác nhau về bán hàng. Mà ta không dựng lên được một cái bộ dữ liệu để ta đánh giá, phân tích thì ta không biết là cái nào là tốt, cái nào là xấu, cái nào là không ổn, cái nào là có thể tốt hơn. Rồi là thậm chí là 20 ngày, 200 ngày ở phía trước vừa rồi, có những ngày có cơ hội rất là nhiều, tại sao ta lại bị mất? Có những ngày đáng nhẽ là người ta có thể bán được giá tốt hơn rất là nhiều để ta tăng cái lợi suất, cái tỷ suất mà anh gọi là yield đó. Nhưng có những ngày cái tỷ lệ lấp đầy nó rất thấp, đáng nhẽ ta giảm giá xuống một chút, ta mở các kênh bán hàng một chút thì ta lại bán được rất là nhiều, tốt hơn. Thì cái vấn đề phân tích và đánh giá là cái quan trọng. Và cái thứ hai nữa đó là hiểu biết về công việc. Vì sao? Khi các bạn quản trị doanh thu mà làm việc đó thì là bạn phải làm việc với rất nhiều các partner hay là các đối tác ở bên trong, internal partner khác nhau. Ví dụ làm việc với sale rất là nhiều, làm việc với cả lễ tân, làm việc với cả marketing, làm việc với cả finance, làm việc với vận hành, mà bạn không am hiểu được các cái công việc của các bạn như thế thì cái việc mà ta đưa ra những cái đánh giá có thể nó sẽ bị lệch lạc, nó bị sai. Hoặc đâu đó thì ta sẽ đưa ra những cái định hướng của ta nó sẽ bị hoàn toàn bị sai. Thì đấy là cái mà phải am hiểu về các bộ phận liên quan ở trong bộ phận. Cái thứ ba nữa đó là phải nắm được rất là vững về, hay là am hiểu về thị trường, về cung, về cầu, rất là hiểu. Thậm chí là chúng ta phải biết là trong vòng 3 tháng tới, trong vòng 12 tháng tới hay vòng 3 năm tới có những gì thay đổi, có bao nhiêu khách sạn mới mọc lên, những khách sạn nào là khách sạn đối thủ trực tiếp, những nào là đối thủ gián tiếp, những khu vực nào gọi là khu vực đối thủ. Tại vì sao? Nếu ta nhìn gọn vào ở cái khu vực Hà Nội thôi, competitor mấy khách sạn ở Hà Nội, nhưng mà cái competitor đó nó còn nảy sinh ra là ở khu vực nữa. Lần này Hạ Long và Phú Quốc hay Nha Trang là những cái điểm mà đến. Nếu khách hàng quyết định là tôi đến Hạ Long hay tôi đến Nha Trang thì đấy là những cái điểm gọi là competitor. Vậy mình hiểu về vấn đề thị trường, cung và cầu. Rồi mình phải hiểu thêm nữa là về vấn đề cái thay đổi về cái trend của khách hàng, về cái hành vi mua bán, về cái hành vi tiêu dùng, rồi các cái xu hướng. Lần này khách hàng Hàn Quốc dồn rất nhiều về Đà Nẵng, nhưng mà sau đó thì lại lặng đi, lại dồn về Phú Quốc. Hay lần này bây giờ hiện tại đang có khách Ấn Độ rất là nhiều ở Hạ Long, nhưng mà có thể rằng 1 năm tới hay là 2 năm tới thì khách hàng lại di chuyển sang một khu vực khác. Vậy thì cái đối tượng khách hàng nào họ lại quay lại, hay là họ lại đổi xu hướng để đi về chỗ này chỗ kia, thì mình phải hiểu như thế. Cái hành vi của khách hàng rất là quan trọng, hành vi nắm được các tập khách hàng mình đang có và những tập khách hàng mà tiềm năng ở trên thị trường, hành vi mua bán, hành vi sử dụng, hành vi tiêu dùng. Đấy. Thế rồi nữa là gì?
em cho rằng là rất nhiều các cái kiến thức hay những cái mà thông tin mà cần thiết để mà làm. Vậy thì đấy là cái mà mình cần, và bắt đầu mình mới chia sẻ không là hàng ngày chia sẻ, hàng tuần chia sẻ về cái đó. Đấy là công việc thứ hai. Công việc thứ ba đó thì một trong những cái việc mà em cho rằng là hay phải làm và các bạn doanh thu làm thường xuyên, đó là điều tiết giá bán. Điều tiết giá bán là như này, là cung cầu đặt phòng ở trong sổ như thế nào, ta có nên tăng giá lên không, hay ta có giảm giá bán xuống không. Thế rồi nữa là điều tiết về các kênh phân phối. Nhìn về cái tỷ lệ lấp đầy ở trong sổ, thì cái kênh nào chúng ta phải mở rộng hết ra, không có allotment, free sales, bán thoải mái, không điều kiện điều khoản gì cả. Nhưng mà có những ngày chúng ta bắt đầu phải co lại, đóng lại một số các cái van nước để ta chỉ lấy những cái van nước mà thực sự có chất lượng. Đấy thì nó cứ điều tiết như vậy, và đấy là công việc mà nó hàng ngày. Rồi đấy thì thêm những cái phát sinh, rồi những cái việc mà mình trao đổi, chia sẻ với cả các bạn sale để hiểu thêm về những cái thay đổi về các cái tài khoản của các bạn đó. Tại vì sao? Đâu đó mình sẽ chỉ nhìn thấy những cái mà mình có thể nhìn thấy. Có những cái các bạn sales, các bạn đi gặp đối tác, gặp khách hàng, các bạn lấy được thông tin, tôi sắp tới có một cái dự án này, tôi có cái thay đổi về tập khách hàng kia, nhưng cái đấy mình không nhìn được, thì mình lại phải nhờ các bạn sale thông qua chia sẻ, trao đổi để mình làm, mình lấy. Vậy thì thực ra thì công việc em cho rằng là khá nhiều về vấn đề con số phân tích, nhưng mà bên cạnh đó thì nắm về các cái thông tin bên ngoài để mà mình làm. Rồi, tại vì vừa nói chuyện với Hà, anh Đường vừa nghĩ anh cười là bởi vì vừa rồi anh có một cái case luôn, là anh đặt cho một đoàn khách rất VIP ở Hà Nội, khách sạn cũng xịn nhất Hà Nội. Thế anh gọi cho bạn phụ trách kinh doanh để bảo cho anh xin giá tốt, đoàn này đoàn đặt tất cả phòng suite luôn. Xong bạn bảo là anh ơi cho em trao đổi với bên Revenue Management nhá. Xong anh bảo chứ trời, anh là khách quen rồi, đặt phòng suite nhất thì quyết định đi. Xong bạn bảo thôi anh cứ cho bọn em trao đổi, cho bọn em come back lại để offer cho anh được cái tốt nhất. Thì bao giờ các bạn ấy, bây giờ cái việc gắn bó giữa bên sale, marketing rồi với revenue management là rất là mật thiết, đúng không? Để mọi người đưa ra quyết định chính xác về từng thời điểm một mình điều chỉnh giá, đúng không? Cho tốt lên. Tại vì trong cái vừa rồi Hà nói thì anh lại catch được một cái rất hay. Đấy là em nói là mọi người sẽ phải phân tích các dữ liệu rất nhiều để đưa ra quyết định cho nó đúng. Thế thì cái việc mà phân tích các dữ liệu đấy thì bây giờ cái thời nó hiện đại rất nhiều rồi. Thì thay vì các em phân tích đi, thế tại sao không dùng AI này, không dùng machine learning? Thì nó có thay thế được các em không? Tại sao mình không dùng nó, hay là mình sẽ tận dụng nó như thế nào? Thực ra thì cái em thấy cái vấn đề mà anh đưa lên ấy rất là hay ở cái chỗ là về máy học, machine learning, hay là nói về AI đó. Thì thực sự là nếu như mà không có một chút những cái em gọi là về hệ thống computerizing system đó, thì các bạn quản trị doanh thu thực sự là cực kỳ vất vả luôn. Tại vì anh hình dung là vất vả gì đâu, anh thấy như ông Vinh ở bên anh toàn chơi suốt. Cái ông mà cũng làm chương trình Hotel Việt Nam này này. Thực ra người ta bảo là người ta nói là work smart chứ mà không là work hard, đúng không anh? Tại vì thực ra khi mà mình nhìn thấy các bạn nhà mình làm mà một cách rất là thong dong và thong thả đó, thì thực sự cái đó mới là cái thể hiện đúng cái giá trị và họ bắt đầu add value. Bởi vì sao? Nếu như mà anh mà cả ngày anh chỉ sa đà vào copy paste dữ liệu, xong rồi lấy dữ liệu ở chỗ này lấy dữ liệu kia, hoặc là một lúc 3-4 cái màn hình, anh nhìn màn hình như này, on the book như này, anh nhìn màn hình giá như này, anh nhìn màn hình đây là demand của thị trường như này, anh nhìn như này, weather forecast như này, anh nhìn như này, thì anh chết, không thể làm được. Và không có 3 đầu 6 tay hay là hơn nữa để mà anh console dữ liệu, tổng hợp dữ liệu, phân tích dữ liệu. Thì cái hệ thống bây giờ nó rất là quan trọng. Các cái dữ liệu bây giờ nó gần như là được lấy một cách tự động, bằng cách là mình xây dựng một số các cái script SQL đó. Mình lấy dữ liệu ở các nguồn khác nhau, sau đó thì nó đưa vào một cái, nó gọi nó giống như là một cái black box, hộp đen ấy. Ta đưa nó vào và ta có một cái outcome, các cái thông tin phân tích rất nhiều chiều khác nhau. Ta muốn hỏi về vấn đề gì, ta muốn xem vấn đề gì,
Và thậm chí những cái như anh nói với AI đó là đâu đó nó còn đưa ra những cái gợi ý, đánh giá nên như nào, ra làm sao, rất quan trọng. Thì cái đấy hoàn toàn là thay thế được con người và giúp con người để mà hiểu hơn, đánh giá và phân tích tốt hơn. Cái đấy là cái mà em thấy rằng ổn. Nhưng mà hỏi là thay thế được hay không thì có một số cái thay thế được anh ạ. Ví dụ như anh vừa nói về vấn đề tổng hợp phân tích dữ liệu, họ làm được. Thì nhàn cho doanh thu ở cái là chân tay, thì ta lại có được cái thời gian rất là nhiều để ta sử dụng cái đầu óc của ta, ta nhìn vào nó. Bên cạnh cái việc phân tích đó thì ta đánh giá thêm là họ phân tích đã đúng hay chưa, còn cái gì đó nó chưa ổn, hay là đâu đó nó có những cái mà mình gọi là các cái cảm giác, cảm quan, cảm tính ở trong cái con người. Máy móc không làm được cái đó. Máy móc em thực sự là bây giờ về cái sense không có, giác quan thứ 5, thứ 6 gì đó. Những lúc mình quyết định cái vấn đề, em làm, em chia sẻ lại một chút là em làm IIG đó, hệ thống về revenue management lớn kinh khủng. Đưa ra tất cả những cái phân tích, đánh giá, mày làm cái giá này đi, mày làm cái kia đi. Và thậm chí là nó còn đưa ra một cái nó gọi là cái quy trình tự động. Em buổi tối mà em trước khi em đi về em bật cái máy em gọi là autopilot, lái tự động. Thì cả một đêm đó bắt đầu hệ thống nó sẽ chạy thay đổi giá. Bất cứ cái sự thay đổi về booking đến thủy phòng là giá thay đổi rất là nhanh. Nhưng mà thì buổi đêm anh làm vậy thôi, nhưng mà ban ngày tôi cần phải có cân chỉnh và điều chỉnh. Tại vì sao? Có những cái hệ thống, tại vì họ dựa vào cái dữ liệu quá khứ, phân tích dữ liệu quá khứ, các cái trends, mọi thứ để mà đưa ra cái nhận định. Nhưng mà đâu đó có những cái mà thực sự là các cái sự kiện nó xảy ra bất thường, bất thình lình. Ví dụ như là hôm nay không có gì thay đổi, giống như với cả cùng kỳ tuần trước, cùng kỳ năm trước không gì thay đổi. Nhưng nếu như hôm nay tự nhiên có một cái cơn bão lớn đến, sân bay đóng cửa, hay ngoài biển hôm nay có bão biển, tất cả mọi tàu kéo về không được hoạt động nữa, thì hệ thống sẽ không hiểu, tại vì họ chưa hiểu về quá khứ, không hiểu cái gì, không có data input vào, và họ cứ đứng chờ ra và không đưa ra quyết định gì cả. Thì con người bắt đầu phải bắt tay vào, phải điều chỉnh, phải xử lý. Cái đấy là cái mà em nói về những cái bất động, cái vấn đề mà nó xảy ra nó không bình thường. Có những cái nó hay nữa là gì? Máy học dựa trên cái dữ liệu quá khứ. Nhưng mà dữ liệu quá khứ là gì? Đâu đó có con người tác động vào dữ liệu quá khứ đó. Ngày hôm qua các bạn đặt phòng như em có một cái đoàn khách rất là lớn, 100 phòng, người ta hủy từ lâu lắm rồi. Hôm qua vào name list tá hỏa ra là ôi hoàn toàn hủy lâu lắm rồi, quên. Có chứ anh, cái đấy xảy ra rất nhiều. Thế là bắt đầu 100 phòng tự nhiên hủy, và tự nhiên máy nó sẽ hiểu rằng máy sẽ hiểu vậy thì cái demand bắt đầu nó tự nhiên bị xuống rất nhanh, và đất rất hoảng loạn, là bắt đầu phải đưa ra một số chính sách như thế. Hoặc là ngược lại là gì? Ngày hôm qua người ta gửi danh sách khách hàng đến, mình tá hỏa quên là cái đoàn đấy đã bị tự động cắt từ lâu lắm rồi, lấy lại nó. Hoặc là gì? Có rất nhiều những cái lỗi mà do con người gây ra để làm máy hiểu một cái vấn đề nó lệch lạc. Thì khi đó con người phải tham gia vào, điều chỉnh lại cái cách suy nghĩ của máy. Giai đoạn nó không phải như vậy đâu, giai đoạn này kia, và điều chỉnh lại. Thì đấy là cái mà con người vào. Nên là đâu đó vẫn cần có con người vào, không thể thay thế hoàn toàn được. Em cho rằng như thế. Và đâu đó con người còn phải tạo ra những cái mà suy nghĩ của nó mà, nên là cũng vẫn là con người nữa. Anh hiểu theo hai cái vấn đề. Một là AI hoặc là machine learning, thì là giúp con người mình làm công việc nhanh hơn, tốt hơn, nhưng mọi cái phụ thuộc vào những cái data. Có nghĩa là mình khi nó vào, mình cho số liệu càng chính xác thì nó sẽ cho mình có những cái nó sẽ chính xác hơn, đúng không? Nhưng cái thứ hai em sẽ nói rằng là tại vì có những cái feeling, cái cảm giác mà những cái mà máy móc nó không làm được điều đấy. Thì anh lại cũng nhớ đến cái buổi mà phỏng vấn với bạn Thành là làm podcast, mà Thành là giám đốc đối ngoại của Metropole ngày xưa đấy. Bạn Thành rồi, thì khi mình cũng nói về AI, về thời đại công nghệ mới, thì có một cái khác biệt là giữa AI và con người, đấy là chính là cảm xúc, đúng không? Thì có những cái feeling, cái cảm xúc và những cảm nhận đấy thì
máy móc AI không thay thế được, Vâng. có đúng không? Em cho rằng là máy học AI sẽ trợ giúp con người làm nó tốt hơn nữa, không thay thế được. Vâng. Tiếp, tại vì là câu chuyện nó cũng rất hay. Tại mình đang nói về AI, về machine learning. Vâng. Thế thì mình nói sâu hơn một chút. Tại em thấy là cái công nghiệp, cái giai đoạn mà kiểu high technology như này, Vâng. thì nó giúp cho em được cái gì và giúp cho một người làm trong revenue management được cái gì, ngoài những cái việc mọi người có số liệu này, phân tích này, còn có thêm được cái gì nữa? Có hỗ trợ hay nó sẽ cản trở trong cái việc mà mình làm? Hỗ trợ nhiều cho anh. Hỗ trợ nhiều, tại vì là bên cạnh cái việc mà máy đọc các cái dữ liệu lịch sử đó, thì bên cạnh phân tích về lịch sử thì các bạn đó sẽ đọc được các cái gọi là cái trend, các cái xu hướng. Các bạn làm forecast tốt lắm nhỉ, dự báo đó. Các bạn làm dự báo đến tận từng market segment một, giá phòng bao nhiêu, đêm phòng bán như nào, từng ngày một, từng giai đoạn một. Thì cái đấy là cái mà bên cạnh cái việc mà như em chia sẻ với anh đó là cái cảm nhận và cảm giác đó, thì máy họ cũng đưa ra một cái thông tin để mình kiểm chứng rằng là với cái tôi làm, tôi nghĩ rằng như thế thì nó có đâu đó nó có đồng điệu với cả cái hệ thống hay không. Thế rồi có những cái mà không bao giờ, em nghĩ rằng là có thể không bao giờ mình làm, mình manual chân tay làm á. Họ đưa ra những cái dữ liệu mà em gọi là cái pace hay cái chance đó. Em chỉ cần đưa ra một cái câu hỏi, em đưa ra một cái yêu cầu là gì? Cùng kỳ năm ngoái, cùng cái ngày đó thì tôi so với cả năm nay như thế nào? Để tôi xem là vậy thì nếu như mà nó cùng pace thì tốt, nhưng mà nếu mà đi khác biệt đó thì đâu đó mình cần phải làm cái gì? Mình không làm được, hoặc là mình có thể, họ còn check được là cùng kỳ năm ngoái nhưng mà cùng ngày hôm nay là thứ bảy, thì cùng kỳ năm ngoái vào thứ bảy tương tự như thế là như nào? Vì em xem những cái giai đoạn mà mang tính là các cái event, ví dụ là Tết, anh hình dung Tết âm lịch ấy, thì năm nay và năm trước hoàn toàn cái ngày du lịch khác nhau, nhưng mình chỉ cần hỏi so sánh và họ đưa ra rất nhiều các cái. Thì đấy là cái mà giúp rất là nhiều, và mình đâu đó nó giảm thiểu cái thời gian mình phải làm chân tay đi, để mình suy nghĩ thêm, đưa ra những cái nó gọi là cái đề xuất là nó mang tính nó không phải là khoa học, nhưng mà đề xuất nó em bị quên mất một nhiều khi nó rất logic, tại vì nó phụ thuộc vào phân tích các dữ liệu, đúng không? Vâng. Tại vì nhân tiện cái anh hỏi em luôn này, thế công nghệ tiên tiến high-tech giúp ra rất nhiều thứ, nhưng anh thấy rằng là có một cái có thể ngoài lề một chút nhưng cũng vẫn trong ngành khách sạn, đấy việc mọi người làm budget. Thế cái AI đấy, tất cả những cái đấy nó có hỗ trợ mình làm budget được tốt không, và em có áp dụng cái đấy để làm budget không? Thực ra thì có một phần là tại vì cái budget đó thì đâu đó nó dựa trên một cái dự báo, và cộng thêm một số các cái yếu tố mang tính là yêu cầu và bắt buộc chúng ta phải làm như thế. Ví dụ như này, năm tới 2025 làm budget, thì trước khi mà làm budget đó, thì bọn em sẽ phải refer vào các dữ liệu mà dự báo, họ dựa trên tất cả các yếu tố mà mình đưa vào để đưa ra cái dự báo như vậy. Nhưng mà ví dụ như là anh Khánh là chủ đầu tư mà không, cái số này anh cần thêm 1 triệu đô nữa để mà thế này là thế kia, hay là anh cần phải có một cái khoản tiền như này như nọ, thì khi đó bắt đầu chúng ta sẽ phải điều chỉnh manual vào. Nhưng mà cái việc mà đưa ra một cái dự báo thì ta biết là cái mà chúng ta có thể đạt được nó nằm ở trong cái khoảng nó gọi là an toàn đó, để ta challenge, ta add thêm, ta push thêm vào một số các cái doanh thu, nhưng mà nó không bị chạy quá được cái mà không tưởng hay là không thể thực hiện được. Vâng. Thế thì thường mà khi bọn em làm về quản trị doanh thu đấy, vâng, thì các cái dự báo ngoài những em đã chia sẻ thì mình dựa trên những cái yếu tố gì quan trọng nhất? Tại anh cũng muốn để em chia sẻ cho mọi người theo dõi kênh Hotel Việt Nam hôm nay, để mọi người có thể có khái niệm cơ bản là bọn em dựa trên những cái basic gì nhất để có thể đưa ra được cái xu thế hoặc dự báo cho nó chuẩn và chính xác. Bởi vì không phải ai cũng sẽ đưa ra và cái chiến lược dự báo nó tốt được, đúng không?
Thực ra đó thì nói về dự báo đó, thì làm dự báo ở khách sạn hay là làm dự báo như anh vẫn hay nghe hàng ngày đó, dự báo thời tiết đó, thì đâu đó về cái cơ sở nó cũng sẽ như nhau. Người ta phải dựa vào một số các cái factor, các cái thông tin cơ sở để ta xây dựng cái số, hay là bọn em gọi là các cái bộ giả định. Thực ra thì rất khó, như chẳng hạn như là ngày đầu tháng 9 vừa rồi cái bão Yagi đó, thì năm 2023 mà khi làm budget bọn em không bao giờ em nghĩ đến cái bão Yagi nó happen, nó xảy ra cả. Và em cũng nói thực sự là kể cả máy học hay là AI cũng không thể đưa ra cái đó được. Thế thì như năm nay em làm cho budget năm tới đó, em cũng không thể nói rằng tháng 9 năm tới sẽ lại tiếp tục báo Yagi hay là tháng này sẽ có một cái gì đó là thế này thế kia. Những cái đấy là cái mà không thể, nhưng có những cái mà cơ sở để mình xây dựng nó. Ví dụ như này, đầu tiên mình nhìn về cái vĩ mô, về nền kinh tế của khu vực, hay là về những cái nguồn khách quan trọng, xem là cái nền kinh tế của những cái đó, nơi đó nó thực sự là nó ổn định hay là nó có sự biến động. Chẳng như em chia sẻ thôi, nếu như năm tới mà mình nhìn thấy là bắt đầu cái chiến tranh của Nga, chiến tranh ở Nga Ukraine đó đã chấm dứt rồi, thì ngay lập tức là em sẽ đưa ra một cái nhận định là năm tới khách Nga sẽ quay lại sang Việt Nam sẽ đông hơn, đúng không? Như là những cái năm 2019 hay là vân vân gì đó. Thì đấy là những yếu tố mà nó mang tính nó hơi vĩ mô một chút. Thế rồi là ví dụ như là về cái GDP, cái thu nhập bình quân đầu người đó. Thế thì một số những cái nước mà khách hàng sang đây rất là nhiều, có bị ảnh hưởng không? Anh đúng không? Tại vì là nếu như mà cái thu nhập bình quân đầu người mà đang bị xuống rất là thấp thì đồng nghĩa việc là họ bắt đầu cắt giảm chi tiêu đi du lịch. Thế rồi mình phải nhìn đến cái yếu tố là các hãng hàng không, thậm chí là những cái thông tin ví dụ như là giá dầu nó có thay đổi không, để ảnh hưởng đến việc mà tăng giá vé máy bay, tăng giá về các cái transportation, xe cộ đưa lại, nó ảnh hưởng gì đến vấn đề là cái mặt bằng giá chung, để mà một cái chuyến bay từ điểm này đến Việt Nam đâu đó nó bị tăng lên 2 lần, thì người ta cũng sẽ phải nghĩ rằng là một là người ta sẽ không đi sang Việt Nam nữa, hay là người ta sẽ lại phải cắt giảm chi phí để ở một khách sạn mà tầm nó thấp hơn, không thể ở cái khách sạn như của nhà mình nữa. Hay là thậm chí là mình xem là các cái nguồn mà đưa khách hàng đến đó nó có bị thay đổi không. Năm tới Vietnam Airlines, Vietjet tăng rất nhiều các chuyến bay đến Phú Quốc chẳng hạn, hay tăng đến Nha Trang chẳng hạn. Thì đấy là những yếu tố mà mình nhìn thấy rằng mình nếu mà đã như thế thì cái khách các cái hãng hàng không tăng chuyến, nó đồng nghĩa với việc là gì, mang nhiều khách hàng đến hơn. Mà mang nhiều khách hàng đến hơn thì cái nhu cầu sử dụng về khách sạn cũng sẽ lại phải tăng cao, dịch vụ cũng phải tăng cao. Nhưng mà nếu mà giảm đi thì ta thấy rằng có thế, thì đấy là yếu tố nữa. Rồi là yếu tố về vấn đề như em nói là mình hiểu một chút về cái thay đổi về xu hướng, hay là cái trend của khách hàng. Năm tới người ta nói rằng là khách hàng sẽ đi sang chỗ này rất là nhiều, sẽ thành một cái trào lưu như thế. Hoặc là cái hành vi mua bán khách hàng bây giờ sẽ nói rằng là họ không quan tâm lắm về khách sạn, mà họ lại quan tâm đến ẩm thực chẳng hạn. Hay ngược lại thì khách sạn là một trong những cái tiêu chí mà hàng đầu để quyết định rằng là họ có đến nơi đó hay không, và họ có thể sử dụng dịch vụ khách sạn nhà mình hay không. Đấy, thì đấy là những yếu tố mà em lấy. Thì càng nhiều các cái factor bao nhiêu, mình lấy được càng nhiều thông tin bao nhiêu, thì mình càng đưa ra được một cái dự báo nó chính xác bấy nhiêu. Và thậm chí đấy là những cái mà mình nhìn thấy được. Nhưng có những cái như bên phía quản trị doanh thu bọn em phải ngồi với cả sales, từng bạn sales một. Các bạn chia sẻ cho mình là gì? Cái thay đổi, những cái định hướng, cái chiến lược của từng account, từng cái tài khoản đối tác khách hàng đó trong năm tới như nào. Năm tới tôi tập trung bổ sung nhân lực, tiền bạc để đẩy mạnh Việt Nam, nó sẽ khác. Nhưng nếu như mà họ nói rằng thị trường Việt Nam bão hòa rồi, và đâu đó khách hàng cảm thấy không thoải mái, tôi sẽ chuyển hướng sang một thị trường khác, thì cái đó nó sẽ ảnh hưởng ngay đến cái số liệu dự báo hay là chỉ tiêu mình đưa ra. Thì các bạn sale cũng là một cái nguồn mà thực sự rất là tốt, là mang cho ta những cái thông tin
về cái sự thay đổi của từng tài khoản một, và dựa vào đấy những cái yếu tố như thế thì bắt đầu mình là cái người, những cái đó máy không xử lý được, thì mình là người phải tổng hợp lại những cái đó và đưa ra là gì, cái giả định của ta là như thế nào, những cái định hướng chiến lược của ta dựa trên những cái thực tế mà ta nhìn thấy được như thế nào, cái thay đổi về supply, về demand, cung cầu như thế nào, và chúng ta mới đưa ra cái dự báo nó như vậy. Mình vẫn đang tiếp tục câu chuyện mình nói về việc mà mình các chiến lược để định hướng forecast. Thế thì quay lại một cái rằng là để làm revenue management tốt nhất thì theo em có thể chia sẻ với mọi người những yếu tố gì là quan trọng nhất, những factor gì là quan trọng nhất để mình có thể mà đưa ra được những cái chiến lược cũng như các quyết định làm cho revenue management cho nó tối ưu hóa nhất. Thực ra thì cái làm quản trị doanh thu đó, mọi người nhiều lúc cứ nói rằng là khách sạn của tôi phải high occupancy hay là thị trường cầu thị trường rất là cao thì khi đó người quản trị doanh thu mới phát huy được vai trò của mình. Thế thì em cũng chia sẻ thôi là cái quản trị doanh thu đó nó có tác dụng và rất tốt, kể cả mùa thấp điểm hay là giai đoạn mà cầu thị trường thấp, tỷ lệ lấp đầy thấp, lẫn cả là khi mà chúng ta có tỷ lệ lấp đầy cao hay là thị trường có cầu rất là cao. Cả hai cái tình huống đó đều quản trị doanh thu đều phát huy cái tác dụng của mình. Anh đang định hỏi em câu hỏi rằng là thấp điểm hay cao điểm thì có cần đến quản trị doanh thu không, thì em tiếp luôn cái này đi. Thế thì thực ra đó thì tại vì như em chia sẻ ngay ban đầu đó là cái trách nhiệm của người làm quản trị doanh thu đó là tối ưu hóa doanh thu. Thế thì các cái công cụ mà người quản trị doanh thu cần phải làm mà có ở trong tay đó thì bọn em có một số các cái công cụ rất là hay để mà xử lý cái mùa thấp điểm lẫn mùa cao điểm. Bọn em có một cái công cụ về giá, chiến lược giá linh hoạt, bọn em gọi là dynamic pricing. Thế thì trước đây chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là một cái phòng giá, anh nhớ lại cái khách sạn mà mình làm trước đó, một cái phòng là giá 229 đô standard, sau đó Deluxe là 259 đô. Đúng. Mà để cái room tariff đó ở trước quầy lễ tân và cả quanh năm 4 mùa đều dùng một cái giá 229 đó. Thế thì bây giờ không phải như vậy. Bây giờ cái giá mà giá công bố thì nó được thay đổi theo thời điểm khách hàng đặt và thay đổi áp dụng cho cái ngày mà khách lưu trú. Và bọn em thay đổi giá liên tục. Tùy theo cái hệ thống mà anh có nhé. Có những hệ thống thì họ nói rằng là họ có dynamic pricing, giá thay đổi giá uyển chuyển đó. Nhưng mà có thể là theo một số cái khung 119, 129, 139, 149. Nhưng mà với cái khách sạn, cái tập đoàn mà em làm trước đó thì nó có một cái là open pricing, nó gọi là giá mở. Thay đổi 1 sen cũng được, thay đổi 1 đô cũng được, bất cứ một cái lượng nào mà nếu mà ta thấy lấy thêm được một đồng, 1 sen, ta cũng thay đổi. Họ không có một cái fix quy định nào cả. Thì đấy là cái như vậy. Và cái như em kể trước là cái hệ thống mà khi mà em làm là hệ thống revenue management đó, là nó cứ thay đổi giá, nó gợi ý cho mình là giá như nào. Và buổi tối em để chạy tự động đó là nó cứ giá cứ thay đổi. Nó giống hệt như là cái vé máy bay đó. Ví dụ như anh Khánh vừa mới mở cái trang web, anh nhìn cái ngày này anh đặt thử 5 chỗ, 7 chỗ. Anh được cái giá rất là tốt như này. Nhưng sau một lúc sau anh quay lại, anh lại thử lại thì nó lại lên một cái giá cao rồi. Cái gì nó xảy ra như vậy? Nó xảy ra bởi vì là cái lúc mà anh đặt đó thì cái hệ thống dữ liệu họ lấy được á, nó gọi là cái traffic, là nhìn thấy có rất nhiều người đang quan tâm đến một cái ngày nào đó. Sau đó thì đâu đó khách hàng khác cũng đang quan tâm đến ngày đó và họ hiểu rằng cái cầu thị trường là cao, đẩy giá luôn. Thì tại sao tôi không đẩy nó lên, đúng không? Đúng không? Hoặc là anh đặt anh
tạm anh đặt trước đi. Thế là nó hiểu rằng tôi đã bán được từng này vé rồi, và bắt đầu là chỉ một số cái chỗ được cái mức giá này thôi, và bắt đầu nó đẩy sang một cái mức giá mới. Thì đấy là cái mà gọi là chính sách giá dynamic pricing. Thì dynamic pricing đó nó sẽ là gì? Khi mà giai đoạn mà cầu thị trường cao, cái tỷ lệ lấp đầy ta cao, ta còn rất ít phòng, thì em sẽ đẩy giá lên. Tại vì ta còn rất là ít phòng để bán, cầu thị trường cao, quy luật cung cầu mà. Thế nhưng mà thì khi đó em lại quay lại cái câu mà anh nói là yêu đinh đó, là ta bán được cái phòng đó nhưng mà với giá lại tốt hơn rất là nhiều. Thế nhưng cái giai đoạn mà thấp điểm, cầu thị trường thấp, tỷ lệ lấp đầy thấp đó, thì bắt đầu ta mới điều chỉnh giá giảm xuống. Bắt đầu ta sẽ chiến lược giá ta có thể là gì? Ta ngang bằng với cả những khách sạn đối thủ, những khách sạn kia giảm, hoặc là ta có một cái là rượt đuổi các khách sạn đối thủ, giảm giá xuống, ta lại giảm giá xuống một chút, họ tăng giá lên lại tăng giá lên, làm sao mà cái khoảng cách giá giữa ta và họ không nhiều. Nhưng mà đến có một cái giai đoạn mà cái giai đoạn nó thực sự là rất là căng thẳng là gì? Như ví dụ như là bão vừa rồi, tất cả thị trường xung quanh đều ảm đạm, đều xấu như vậy. Ta giảm giá xuống nữa thì bắt đầu không còn cái gì để giảm nữa rồi. Bắt đầu nó ảnh hưởng về đến cái hình ảnh của khách sạn. Chất lượng dịch vụ. Cái khách sạn của ta nó như thế này, nó đẹp như thế kia, mà tại sao ta lại bán một cái giá nó như khách sạn 3 sao hay khách sạn 4 sao? Thế bắt đầu lại có những cái mà mình phải xử lý đến nó. Đấy là bên cạnh cái dynamic pricing thì bắt đầu ta mới phải làm cái chiến lược về vấn đề gói bán, giấu nó đi. Giấu cái giá phòng là bao nhiêu, giấu tất cả mọi dịch vụ đi, và ta cũng gói bán của ta. Ví dụ là cái giá phòng của em bình thường là 200 đô, em sẽ bán 200 đô đấy, nhưng em sẽ bao gồm thêm bữa ăn tối, bữa ăn trưa, rồi em có thể bao gồm đón đưa sân bay. Thậm chí là khi đó mình có thể phải phối hợp với cả một số các cái hàng không, một số những cái đối tác khác để gì? Bay từ đây sang đây, ta gói lại, các ông bán vé máy bay rẻ thôi, tôi giá phòng như thế thôi, gói lại hidden price để mà tạo ra một cái gói đó, để gì? Không lại ảnh hưởng đến cái hình ảnh value của khách sạn. Thì đấy là một trong cái chiến lược mà em nói là chiến lược dynamic pricing. Thế rồi có những cái chiến lược nữa mà em đưa ra, ví dụ như là về đêm ở tối thiểu chẳng hạn. Cái giai đoạn bình thường đó thì ta có thể đưa cho khách thoải mái ở 1 đêm cũng được, 2 đêm, 3 đêm cũng được. Nhưng mà có những giai đoạn mình gọi là ví dụ là giai đoạn Tết chẳng hạn, hay giai đoạn 29 nhu cầu cao, thì ta quy định là phải ở trong đó 3 đêm tối thiểu thì mới đạt được. Còn nếu mà ở 1 đêm 2 đêm thì sẽ không đạt được. Đấy. Cái này anh luôn nhắc với các bạn sale nhà anh đấy, tại vì mùa cao điểm, nhiều khi các bạn ấy bán có 1 đêm thôi đúng không? Dạ đúng. Anh yêu cầu ít nhất phải 2 đêm hoặc 3 đêm để cho nó sẽ cover, cho không thì các ngày sau của mình lại vắng khách đúng không? Vâng, tại vì anh bảo là có 3 đêm này là 3 cái ngày, ví dụ thế là 3 cái ngày mà khách được đi du lịch rất là nhiều. Thế tự nhiên cái đêm ngày giữa đó lại vọt lên occupancy rất là cao. 2 đêm trước người không bán được, nếu mà khách hàng muốn ở cả 3 đêm là bị chặn lại rồi. Thế là anh mất một cái lượng doanh thu rất là lớn. Thì đó anh 3 đêm ở để tạo ra một cái tỷ lệ lấp đầy cân bằng giữa 3 đêm đó, và để anh fill up một khách sạn thế. Thế rồi có những cái cách nữa, ví dụ là em làm overbooking chẳng hạn. Overbooking là gì? Ta bán quá được cái lượng phòng mà ta có. Mục đích là gì? Để ta đến cái ngày mà thực sự khách hàng đến đó là những cái khách hàng đã hủy này, khách hàng rút ngắn đêm ở này, hay là khách hàng chuyển ngày khác này, thì chúng ta đạt được tối ưu hóa về tỷ lệ lấp đầy 100% occupancy. Ví dụ như thế. Em nghĩ là chính sách overbook có tốt hay không tốt? Thực ra thì tốt ở cái phương diện là ta tối ưu hóa được doanh thu, ta bán được đến cái phòng trống cuối cùng, thực sự rất là tốt, nhưng đảm bảo rằng là cơ sở vật chất của anh đáp ứng được như vậy. Tại vì em thấy rằng là có một số khách sạn có rất nhiều các cái lỗi về phòng, đâu đó họ vẫn giữ lại vài phòng để trong trường hợp mà phòng đó không được đưa ra được sử dụng được thì không ảnh hưởng đến trải nghiệm của khách hàng. Nhưng nếu mà cơ sở vật chất tốt, em cho rằng là đạt 100% tỷ lệ lấp đầy là cái cực kỳ tốt. Tại vì sao? Nếu anh để trống một phòng mất tiền, là anh mất tiền qua 1 đêm, đúng không? Đấy. Nhưng nó sẽ xảy ra trường hợp mà khi mình forecast hoặc nó không chuẩn, overbook có nghĩa overbook thật, có nghĩa khách đến mình hết phòng. Cái overbooking này không phải là mới, mà đấy anh nói đó, mình đã làm rất là lâu rồi, và nhiều khách sạn hiện tại đang sợ về cái đó. Nhưng mà em cho rằng là không có gì phải sợ cả.
Nếu như mà chúng ta có một cái system, một cái hệ thống hay là một cái quy trình, quy chuẩn xử lý khách hàng overbook. Cái đấy thì ở Medopol mình đã làm, và ở Intercon mà em làm nó thì rất chuẩn. Ngày nào mà em cũng để overbook, và overbook thì có những hôm tai nạn, em gọi tai nạn là đâu đó 1, 2 phòng, 3 phòng, có khi cả 10 phòng. Vì mình tính nó không chuẩn. Hệ thống có thể nó đưa hệ thống đưa ra những cái overbooking mà nó lại không chuẩn. Đâm ra là ta bị tai nạn, ta bị như thế. Nhưng mà bên khi mà em làm đó thì nó có một cái bộ tiêu chuẩn xử lý khách hàng overbooking. Và thậm chí là mình đã phải có trong cái xác nhận đặt phòng gửi cho khách hàng. Thậm chí là trong cái hợp đồng ký kết với các đối tác, mình đã có những điều kiện, điều khoản liên quan đến overbooking. Ví dụ em nói đơn giản, trong trường hợp khách sạn không đáp ứng được phòng cho quý khách hàng hay đối tác, thì chúng tôi sẽ tìm một khách sạn tương ứng cho khách hàng, và cái đêm ở đó khách hàng không phải thanh toán, hoặc khách hàng sẽ được đón đưa từ khách sạn tôi đến khách sạn đó miễn phí, và một bữa ăn hay 5 phút hay 15 phút gọi điện thoại về gia đình thông báo, tùy theo từng cái cách mà mình đưa. Thì ví dụ như là trước đây thì chỉ cho một bữa đón đưa và 15 phút gọi điện thoại, nhưng bây giờ điện thoại không cần nữa rồi. Đón đưa đâu đó gần rồi thì mình có thể đưa là tôi cho một bữa ăn, tôi sẽ thế này kia. Hay là thậm chí là gần đây bọn em làm là chúng tôi sẽ miễn phí hoàn toàn cái đêm ở đó. Nghe thì có vẻ là thiệt cho chủ đầu tư, cho khách sạn, nhưng mà chỉ một đêm đó nó gây ảnh hưởng. Tôi mất một đêm thôi, nhưng nếu tôi bán overbooking mà khách ở 4 đêm, 5 đêm xuyên suốt thì tôi lại được lãi đến 4 đêm hay 5 đêm. Thế đấy là cái mà tạo cái thêm doanh thu ở cái overbooking đó. Và cách nữa là gì? Cách xử lý khi mà khách hàng đến. Nhiều khách sạn sẽ như này, khách vừa mới đến, các bạn doorman hay là các bạn lễ tân nói lái xe dừng lại, không cho anh lấy xuống ra, xin lỗi ông bà là khách sạn của tôi hôm nay bị overbook và tôi mời ông bà đi sang ở khách sạn bên kia. Trên này khách hàng sẽ cáu. Thậm chí là bên em còn đưa ra cái quy trình khi overbooking, khách đến mời vào một chỗ rất là riêng biệt, mời nước uống cho khách không còn cảm giác là mệt mỏi khi đi nữa, và phải có một cán bộ lãnh đạo khá lớn, có thể là GM, có thể là EM, có thể là manager on duty, chứ không thể các bạn nhân viên, tại vì các bạn sẽ có thể handle chưa ổn. Thế thì quay lại câu chuyện, ngoài cái việc overbook ra rồi, thế lại còn thêm nữa là bọn em có những cái chiến thuật liên quan đến em gọi là rào cản, fences. Rào cản là gì? Ví dụ như vừa rồi cái đêm ở tối thiểu là một trong rào cản, hay là một rào cản nữa là bắt buộc phải dùng một bữa ăn, hay là 2 bữa ăn, hay là cái giai đoạn đó là thanh toán toàn bộ khi mà đặt phòng, và bất cứ cái sự hủy hoãn thay đổi thì đều bị tính phí 100%. Thì những rào cản đó thì sẽ đáp ứng cho mình một cái vấn đề là cái giai đoạn đó ví dụ rất là cao điểm, và ta cần phải đảm bảo rằng là không có khách hàng hủy, khách hàng thay đổi, thì là ta sẽ đưa tất cả các đặt phòng ở trong giai đoạn đó đều được thanh toán trước, thanh toán đầy đủ. Ví dụ như là những cái ngày xưa mình nói có những cái hội nghị về APEC chẳng hạn, hay là có những cái chẳng như đợt vừa rồi bên Lào cái ASEAN chẳng hạn, thì bọn em các bạn đưa ra những cái rào cản rất là tốt như thế, đặt thanh toán luôn thì đảm bảo rằng ta đẩy khách và không có bị mất doanh thu khi mà có khách hủy hoặc thay đổi. Mà thậm chí cái chính sách đấy không những mà để đảm bảo được công suất 100% mà nhiều khi hơn 100%, đúng không? Dạ, chính xác. Vừa thu được khách thay đổi và lại vừa được bán cho khách khác. Dạ. Đúng rồi. Đấy thì đấy nói về một số những cái mà doanh thu cần phải làm. Thế rồi nữa là nếu như mà có được cái hệ thống mà support cho cái công việc hàng ngày, như em có kể với anh đó, hệ thống làm sao mà tổng hợp và phân tích dữ liệu, rồi hệ thống về revenue management tự động chẳng hạn. Rồi rất nhiều các cái khách sạn đã dùng các hệ thống revenue management tự động, chứ không phải làm bằng chân bằng tay nữa. Còn nếu mà chân bằng tay thì khi đó mình cần phải ra những cái công cụ nó thực sự là nó đơn giản
nó dễ hiểu để mình đâu đó đáp ứng được một số những cái phần mà hệ thống tự động nó làm được. Đấy thì nó là như vậy. Anh đang quan tâm đến một cái là thế thì bọn em về revenue management thì làm việc với các kênh OTA, với các đối tác như thế nào? Thế bọn em có dẫm chân lên của các bạn phụ trách về OTA không? Thì bọn em đã kết hợp như thế nào để làm những cái này? Thực ra đó thì cái việc mà của quản trị doanh thu làm là các kênh khác nhau chứ không phải là riêng kênh OTA. OTA nó chỉ là một kênh bán hàng, bọn em còn có kênh về website của tập đoàn ở bên website, bọn em có kênh về phân phối toàn cầu Global Distribution System, kênh bán hàng trực tiếp. Thế thì một trong những cái mà mình cần phải làm đó là cái quy định về đồng nhất giá hay là công bằng về giá rất là quan trọng. Rate parity. Tại vì nếu mà ta mà chỉ có một cái sơ suất là ta không tạo cái sự công bằng trên các kênh bán thì bắt đầu sẽ tạo ra cái xu hướng đặt phòng lệch lạc. Nếu như ví dụ là trên bench website của anh giá thấp hơn tất cả OTA thì các OTA hoàn toàn họ sẽ quay lưng lại với anh ngay. Vì sao? Tại sao anh lại tạo một sự cạnh tranh không lành mạnh như vậy? Nhưng ngược lại những OTA mà lại giá thấp hơn cái bench website thì dẫn đến là khách hàng họ sẽ chạy qua các cái OTA mà không đến bench website nữa. Mà anh hình dung là chi phí giữa website của công ty và website của OTA là khác nhau, vì mình không phải chi phí với bench website, trong những OTA thì mình phải chi phí rất là cao. Hoặc là ví dụ là một cái kênh bán hàng trực tiếp mà nếu như mà khách hàng gọi điện đến mà lại được giá thấp hơn cho tất cả các kênh khác thì khách hàng sẽ không book OTA, không book bench website nữa mà gọi trực tiếp đến khách sạn. Thế gọi trực tiếp đến thì cũng tốt thôi, nhưng mà thì anh phải sinh ra một cái bộ phận đặt phòng hay lễ tân liên tục nhận điện thoại yêu cầu khách hàng, ví dụ như thế. Thế rồi là về cái chính sách giá parity, ví dụ là mình nói về cái giá wholesale net rate, giá contract cho những cái đại lý bán buôn, giá rất thấp, giá rất tốt. Nhưng nếu như mà chúng ta không quản trị tốt về các việc mà các bạn distribute bán cái giá đó, nhiều các bạn wholesaler các bạn đã bán qua cái website của công ty bạn đó với giá rất là thấp, static rate rất thấp, thấp hơn OTA, thấp hơn cả bench website, dẫn đến là khách hàng OTA kiện cáo, khách hàng kiện cáo tại sao như thế nào, vân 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 vân. Thì quay lại về câu hỏi của anh đó, thì cái việc mà quản trị doanh thu đó làm rất sát với cả bên quản trị OTA kênh là yêu cầu bắt buộc không được phép là chạy sai giá mà được đưa ra bởi quản trị doanh thu. Thì một số những cái khách sạn mà hiện tại em thấy phần lớn đó, họ dùng cái hệ thống gọi là cái channel management đó, rất là tốt. Thì toàn bộ cái giá mà khi ta thay đổi một giá thì tất cả các kênh được hưởng cái giá đó luôn. Còn rất ít những khách sạn mà em cho rằng là nhỏ đó thì đang dùng cái thay đổi giá trên extranet đó, như là bắt đầu thay đổi giá thì mở cái extranet của OTA này thay đổi giá, mở extranet của OTA thay đổi giá, thì cái đó rất ít. Nhưng mà với những cái khách sạn mà như thế đó thì dẫn đến một cái trường hợp là giá không công bằng xảy ra rất nhiều. Vì cái thời điểm mình cập nhật giá đó có thể nó cái độ trễ của nó là 3 phút 5 phút, dẫn đến là khách hàng đã nhìn thấy cái sự thay đổi và đã complain rồi. Vâng. Thì đấy là một trong những cái mà nói về cái disparity management hay là control của OTA. Cái thứ hai nữa là làm việc với các bạn mà sale về OTA đó thì cũng phải rất là đồng nhất và nhất quán là gì? Không có cái sự khác biệt hoặc là ưu ái đặc biệt cho kênh OTA. Tại vì nhìn một khía cạnh nào đó thì cái bench website và OTA là hai kênh đối thủ. Thì nếu như mà OTA có cái gì thì chúng ta cũng phải có cái đó. Nên là như vậy. Đấy. Còn đồng nhất nữa là đồng nhất về các cái điều kiện, điều khoản hay về các cái chính sách bán hàng, cái chiến lược bán hàng. Ví dụ như em đưa ra một cái rào cản là 3 đêm mở tối thiểu thì tất cả các kênh thì OTA cũng phải như thế, bench website như thế, hoặc là em yêu cầu là bắt buộc phải có một bữa ăn thì các kênh như thế. Nên là cái việc mà của quản trị doanh thu đó là đâu đó nhiều lúc là phải giám sát để mà đảm bảo rằng các bạn không làm cho đúng ra khỏi cái quy định đưa ra. Anh lại hỏi thêm một câu hỏi này. Dạ. Website của các khách sạn luôn luôn để giá mà nhiều khi là cao hơn giá của các OTA của các kênh khác.
Thì như thế làm sao mà thu hút được cho khách? Thế thì cần gì đến website của khách sạn nữa? Thực ra em cũng phải đưa anh một cái vấn đề mà đang bị nổi cộm gần đây á, không phải gần đây mà cũng lâu rồi. Đấy là có sự bất hợp lý giá giữa kênh OTA và kênh của Bench website. Về lý thuyết đó, thì bắt buộc là các kênh đều được phải bán đúng cái giá, và quan trọng nữa là OTA mà khi mà ký hợp đồng với OTA đó Có điều kiện là họ chỉ được phép sử dụng cái giá do khách sạn cung cấp, không được phép sử dụng các giá nằm bên ngoài. Nhưng hiện tại OTA thì đang chạy một số các cái model nó khác nhau. Ví dụ họ chạy về cái giá dynamic giống hệt của Bench website, nhưng đâu đó họ cũng có thể bán cái giá gọi là coupon chẳng hạn, hoặc là bán giá mà wholesale net rate đưa lên trên web, thì cái đấy là cái mà hoàn toàn không đúng. Thì cái không đúng đó thì bắt buộc là các khách sạn cần phải rà soát. Thì rất nhiều các cái công ty quản lý khách sạn có những cái hệ thống hoặc là hệ thống quét giá trên tất cả các kênh và đưa ra nhìn thấy ngay được là kênh nào đang bán giá thấp hơn, và ngay lập tức bạn quản trị doanh thu làm việc với cả kinh doanh OTA để liên hệ với cả OTA đó yêu cầu dỡ bỏ. Thì nếu mà ta không làm sát, không làm quyết liệt cái đó thì nó sẽ xảy ra cái trường hợp như vậy. Và xảy ra như thế thì bắt đầu ta sẽ mất đi cái độ cạnh tranh so với cả cái kênh OTA, và như vậy thì cái chi phí của ta về cái website rất là lãng phí, đúng không? Đúng rồi. Em có thể chia sẻ với các bạn kinh nghiệm để xử lý như thế nào để cho nó hiệu quả nhất và tốt nhất khi mà xảy ra những vấn đề như vậy? Một trong những cái mà em vừa mới chia sẻ đó là mình có cái hệ thống quét giá. Rồi, ngoài cái đấy ra. Ngoài cái hệ thống quét giá ra đó thì chúng ta cần phải có cái mối quan hệ rất là khăng khít với cả các bạn market manager, để mà chúng ta chia sẻ cho các bạn biết rằng cái tầm quan trọng của cái việc mà disparity đó. Và cái nữa là chúng ta đâu đó chúng ta cũng sẽ rất là quyết liệt để chúng ta yêu cầu dỡ bỏ những cái giá mà không đúng. Và nữa là cái bạn doanh thu đó cần phải làm một cách rất là chăm chỉ hay là rất là tốt để mà chúng ta luôn luôn chúng ta nhìn nhận được, tìm được cái vấn đề đó để xử lý. Còn nếu như mà không, chúng ta để lãng qua, chúng ta không chú trọng đến nó, không chú ý đến nó và không thấy tầm quan trọng của rate parity đó, thì chúng ta sẽ bị những cái đó. Thì đấy là cái kinh nghiệm của em. Ok. Sau đấy Hà lại chuyển sang một chương mới, đấy là chuyển sang làm cho tập đoàn Beam Group, đúng không? Anh đã ngồi trò chuyện với Hà, anh trò chuyện với Đức, thì anh thấy các bạn đều nói rằng là các bạn đã trải qua rất nhiều các tập đoàn khác nhau, mỗi tập đoàn có một cái hay, có cái thú vị, nhưng các bạn đã cảm thấy vô cùng may mắn là được làm với tập đoàn Beam, đúng không? Chia sẻ một chút. Thực ra thì rất may mắn là em được tiếp nhận bởi Beam Group. Thực ra thì cũng đâu đó loanh quanh rồi được các bạn mời, và một trong người mà đầu tiên ấn tượng rất là thích đấy là Anand Really, là sếp hiện tại bây giờ của em. Thì bác ấy có một cái thời gian khá dài làm ở ISG, thì mình cũng đã như vậy, và cái đồng điệu về công việc hay là hiểu về cái ngôn ngữ của những cái công việc chuyên ngành chuyên môn rất là dễ. Thế thì ở Beam đó thì bọn em cũng vẫn hay nói với nhau về một cái mà em cho rằng là nó rất hay, mà nó không phải là một câu sáo rỗng một chút nào. Anh nhìn thấy đâu đó ở xung quanh là nơi kiến thức tạo nên giá trị. Em thấy câu đấy rất là hay, tại vì ở đó đó mình được trân trọng về cái tri thức và kiến thức của mình. Mình được sử dụng cái kiến thức của mình, cái kinh nghiệm của mình áp vào trong công việc. Và một cái đặc biệt nữa là các sếp ở Beam Group, đặc biệt là Adam đó, thì cho bọn em một cái cơ hội là làm bất cứ cái gì mà mình muốn. Em nói giống luôn như thằng Đức nó nói với anh câu đấy. Thực sự đấy là một cái mà em cho rằng là không phải là ở đâu cũng nhưng nó lại được. còn bảo là may mắn là bởi vì rằng là rất nhiều người không hiểu nó và mọi người làm trong ngành FB không hiểu. Nhưng khi nó nói với anh Adam là anh hiểu luôn về những cái đấy, và nó thấy may mắn là những ý tưởng của nó đưa ra được anh ấy support rất tốt, đúng không? Dạ, chính xác, vâng. Thì bác có động viên là đấy mình cứ làm đi và tạo ra một cái
cái motivation nó rất là tốt cho mình, để mình cảm thấy là tôi muốn có thể cống hiến thêm nữa. Và cái lý do mà em chia sẻ ngay từ đầu đó là em bảo với cả Nam là ok đấy, thì nếu khi nào mà mày thấy không thích nữa thì bảo Hà ơi mình nghỉ đi, còn nếu mà không thì em có thể em cũng đồng hành. Còn ghi cái buổi này lại để nhớ rằng là với ông Hà sẽ cam kết làm đến hết đời cho BIM, đúng không? Nhưng tại vì câu chuyện BIM thì anh muốn nói chuyện cho mọi người nghe là nó sẽ hơi khác một chút này. BIM là chủ đầu tư, tư của ví dụ như của Intercontinental Phú Quốc, của Region, của Crown Plaza, và sắp sửa sẽ khai trương Intercontinental của Hạ Long và Park Hyatt của Phú Quốc. Nhưng em ngày xưa đang làm ISG là các tập đoàn quản lý nó khác, hoặc Vinpearl. Nhưng BIM Group nó sẽ hơi khác một chút là các em là chủ đầu tư. Nhưng còn kia là các tập đoàn ta vận hành cho mình. Thì một trong những điều kiện và quy định cho hợp đồng quản lý là không được can thiệp vào công việc điều hành của họ. Thì làm thế nào để bọn em vẫn làm tốt được và vẫn tăng được doanh thu rất tốt, đúng không? Và Đức cũng nói với anh là anh Khánh ơi, bọn em đã làm, bọn em cống hiến và bọn em đã tăng được doanh thu lên như này, thì trong trường hợp mà revenue management của em là như thế nào? Thực ra thì hơi câu hỏi rất là khó cho em. Khó đâu mà khó, thực tế là ok, tại vì như này, mà thực ra thì trước khi mà vào BIM đó, em cũng đặt một câu hỏi là BIM Group có rất nhiều các công ty quản lý nổi tiếng, ISG, Ascot, Phaser, rất là nổi tiếng quản lý. Và trong mỗi một công ty quản lý đó thì họ có những cái vị trí doanh thu, mà doanh thu không phải là của khách sạn mà doanh thu của vùng như em đã từng làm trước, rồi doanh thu các cái chuyên gia chuyên về những cái đó. Thế vậy thì mình về công ty quản lý gọi là owner company lại làm về mảng quản trị doanh thu, thì cái value của mình, cái giá trị của mình đưa vào cho công ty là thế nào? Cực kỳ khó luôn. Mà cái đấy em nghĩ nhiều. Mình không thể tiếp xúc vào từng khách sạn một. Ok, cho tao ngồi vị trí doanh thu để tao thay đổi giá hôm nay thế này, ngày mai thế kia. Chiến lược bán hàng của mày không ổn, mày thế này thế kia. Không thể làm được. Mọi người sẽ phản ứng ngay vì HMA không cho phép. Thế thì em mới nghĩ rằng là một trong những cái mình có thể đưa cái giá trị của mình vào, đấy là mình dùng cái kiến thức, cái kinh nghiệm để mình đồng hành cùng các bạn doanh thu, các bạn GM, các bạn sales, marketing, để mình đứng ở một cái góc độ khác. Nó giống như là anh đi ở trên đường mà đường đông quá, anh đi cùng với đám đông đó, anh rất khó nhìn được một cái hướng giải quyết cái tắc đó. Còn em đứng ở ngoài, em đứng ở ngoài bao quát luôn, đúng không? Thì em lại dễ nhìn hơn, vì em sẽ nhìn ở một cái khía cạnh khác, một cái vấn đề khác và một cách nhìn khác, và có thể một cái giải pháp mình đâu đó lại khác với cả những cái đó. Thế thì đấy là cái mà em cho rằng là rất là tốt. Ví dụ em sẽ đọc những cái báo cáo của các bạn về performance hàng tháng, dự báo, rồi là hàng ngày. Chết, tại sao cái mảng khách hàng này, hay tại sao tất cả những khách sạn đối thủ, cái em gọi là competitor set, hay là cái market đó, họ tăng trưởng rất là tốt, họ lên rất là nhanh về đêm phòng bán, về giá phòng, mà tại sao mình thì lại không thể nhanh bằng họ? Cái điểm gì nó đang cản trở chúng ta đây? Và nếu như vậy thì chúng ta làm gì? Thì bắt đầu cùng đồng hành với các bạn. Đây có những cái segment này, có những cái đối tượng này, có những cái chính sách giá này, chúng ta đâu đó đã đi tốt chưa, và nên điều chỉnh như nào cho nó tốt. Thì đấy là cái mà bọn em làm. Em không để bắt các bạn làm, nhưng những cái câu hỏi mà em đặt ra thì đâu đó nó sẽ là cái mà ý và mình sẽ hỗ trợ mọi người và đưa ra cho mọi người những cái advice, đúng không? Thì đấy là những cái mà em cho rằng là em đã và đang làm, và thấy rằng là cũng rất có hiệu quả. Ví dụ như là em quay lại, không nói tên một khách sạn như ở Phú Quốc. Năm 2023 các bạn làm kế hoạch cho năm 2024 năm nay. Các bạn nói rằng là một trong cái chiến lược của các bạn là giảm sự phụ thuộc của các kênh bán khác, OTA hay là những kênh khác, mà tập trung vào một kênh hàng kênh trực tiếp. Và tất nhiên là có những các cái động thái để theo cái định hướng và chiến lược đó. Nhưng mà em có một cái phản biện là em nói rằng là tại sao lại chúng ta
ngay lập tức chúng ta đóng cái vòi nước này lại. Trong khi đó vòi nước này nó đang là một cái vòi nước mà nó đang cung cấp nước đang rất cung tốt cấp cho rất mình. là tốt cho mình. Có chăng thì ta sẽ đóng dần. Và cái vòi nước mà ta gọi là trực tiếp đó, nó đang chảy chậm. Thì ta phải đợi khi nào mà nó chảy tốt và nó bao phủ được hết phần lớn thì ta mới có quyền ta đóng cái vòi kia lại, đúng không? Chứ còn không thì ta phải đâu đó cái chiến lược của ta có đi, nhưng mà đâu đó nó phải qua một cái quá trình nào đó, chứ không thể ngay và luôn được. Em có cái phản biện như thế thì các bạn nói là không, chúng ta làm được. Và ok, vậy thì xem. Và ngay lập tức là nhìn thấy quý 1 là có ảnh hưởng ngay và luôn. Đầu đó quý 2 và bảo thôi thay đổi đi, mở cái vòi nước lại cho anh. Cái kia cứ tiếp tục làm sao mình đẩy cho nó chảy nhanh nhưng mà phải mở lại. Và nhìn thấy là quý 3 có sự thay đổi, tăng trưởng. Và như thế là chúng ta đâu đó bù lại những cái mà chúng ta đã Thay đổi tăng trưởng có phải do chiến lược của mình đúng hay là do thị trường nó tốt lên? Không anh ạ, tại vì thực ra thì mình nhìn thì mình có một cái bọn em có cái số liệu phân tích mà phân tích mình không nhìn cái nội tại của mình mà mình phải nhìn mình với cả một nhóm khách sạn đối thủ và mình nhìn mình với cả thị trường. Chẳng như cái khách sạn mà em nói đó thì trong cái tháng vừa rồi và tháng trước nữa anh hình dung là đi từ một cái rank là số 3 về AGI, nghĩa là cái tỷ lệ cạnh tranh về chỉ số tạo doanh thu, đi từ số 3 mà lên số 1 mà hơn đứng đầu của những khách sạn đối thủ, mà trong đó có khách sạn gần như là nổi tiếng ở Phú Quốc, không nói tên. Anh biết. Thì thực sự em thấy một cái tăng trưởng mà cái AGI của bạn lên tận 170, 1.7 mà anh hình dung là 1.1, 1.2 đã là lý tưởng rồi. Mình nhìn thấy cái sự tăng trưởng nó theo cái chiều thẳng như này, rất thích. Đấy là những cái mà mình cảm thấy rằng là những cái gợi ý của mình, những cái tác động của mình, những cái mình đồng hành với các bạn ấy, nó có được cái sự nó có giá trị và đóng góp được tốt hơn. Dạ, vâng. Cho anh hỏi, revenue management đóng vai trò rất quan trọng cho việc để tăng trưởng doanh thu cũng tăng trưởng lợi nhuận. Nhưng trong quá trình làm việc đấy thì em thấy mà mọi người nói với anh em đang đào tạo được các bạn trẻ, có một số các bạn rất thành công. Thế thì em thấy các bạn trẻ bây giờ, các bạn có thích cái môn này của em không? Hoặc những ai thì sẽ phù hợp với cái này? Có rất nhiều bạn quan tâm đến cái đó. Nhưng mà em cho rằng là có một cái đang bị thiếu. Đấy là rất nhiều người, các bạn trẻ nữa, và rất nhiều người chưa hiểu thế nào là quản trị doanh thu. Thì đấy là cái mà nếu như mọi người hiểu được cái thế nào là quản trị doanh thu và cái tầm quan trọng như anh vừa mới nói đó, thì các bạn sẽ rất là quan tâm đến. Thì đấy là một. Và em cho rằng là với những cái bạn trẻ mà bạn ấy bị ưa một cái thử thách, một cái thích khám phá, thích tìm tòi, thì đi vào cái mảng quản trị doanh thu này rất là hợp. Còn những bạn mà muốn một cái công việc mà nó đâu đó làm theo quy trình, làm theo công việc được sắp đặt sẵn thì nó lại không phù hợp lắm. Vâng. Thế nhưng mà nói chung thì em thấy cái thái độ của các bạn mà Gen Z này với revenue management như thế nào? Cái Gen Z em thấy đang có một cái xu hướng, đấy là không trung thành với một cái định hướng mình đưa ra hay là một cái kế hoạch mình đưa ra. Các bạn ấy nhảy việc rất là nhanh, đang làm ở mảng việc này, các bạn ấy không vì lý do gì, các bạn ấy xin đi làm một chỗ khác, một công ty khác, có thể công việc khác, và hỏi rằng là tại sao, thì các bạn ấy nói rằng là thấy nó lặp đi lặp lại và nhàm chán quá. Thì nếu như Gen Z mà điều chỉnh lại một chút và mình biết là mới công việc của mình trong cái công việc mà lặp đi lặp lại thì mình sẽ làm được lâu. Ví dụ như em cảm thấy rằng là em luôn luôn em làm mới được công việc của em. Mỗi một ngày lại có một sự khám phá mới, có một kiến thức mới và có cái sự mình cần phải đầu tư mới để mình làm cái đó. Thế còn Gen Z nữa thì thực sự là rất là nhanh và nhạy, rất là tốt. Và em nghĩ rằng là nếu như mà các bạn Gen Z mà được làm, mà các bạn ấy làm vị trí quản trị doanh thu đó, thì các bạn ấy sẽ tốt hơn em hay là những cái lứa mà trước đó rất là nhiều. Vì các bạn đó rất là giỏi. Các bạn giỏi vì các bạn tiếp cận những cái kiến thức hiện đại, kiến thức mới. Ví dụ như bây giờ mình, đúng không? Ví dụ nói bây giờ là
cái iPhone này bây giờ tôi xử lý như nào, tắt nó như nào cũng đã khó. Hay là ví dụ là Facebook nào thì tạo cái này làm cái kia này, em hú tít em không biết gì cả. Nhưng ví dụ nói về cái digital marketing, digital sales hay những cái đó là các bạn làm rất là tốt. Thì đấy rất là lợi thế. Và nữa là cái kiến thức mà các bạn được học ở trong trường nó được bổ sung rất là nhiều. Ngoại ngữ là một cái mà các bạn ấy rất là tốt. Các bạn tiếp xúc với phim ảnh, với các cái thông tin và những cái kiến thức rất là mới. Thì em cho rằng nếu các bạn đó mà yêu thích cái công việc của Trần Đình Thu, biết là mới công việc của Trần Đình Thu hàng ngày, thì các bạn sẽ tiến rất là nhanh, rất là tốt. Những em bé như em là đang muốn theo cái hướng đó. Thế là em có ủng hộ bạn hay không? Em ủng hộ chứ, ủng hộ, nhưng mà em cũng đưa ra những cái thách thức và khó khăn. Tại vì thách thức khó khăn là gì? Chúng ta sẽ phải làm việc với các con số. Nhiều người bảo là ok, làm sao mình có thể chịu đựng được nếu như mà hàng ngày nào thì suốt ngày cứ cộng trừ nhân chia con số khô khan. Vâng, khô khan. Thì có chịu được hay không? Hay là đâu đấy mình cứ phải nghĩ ra những cái gì đó nó phải mới, nó phải sáng tạo, nó phải thay đổi. Hoặc là cái mọi thứ đã tốt rồi thì tại sao anh lại cứ phải muốn nó lại phải cái kia, phải thay đổi nó đấy, đi. Vâng, thì đấy là những cái khó khăn. Nhưng nếu mà chúng ta nhìn thấy được và không thấy nó là cái niềm vui thì em nghĩ rằng là nó sẽ tốt. Anh nghĩ là câu chuyện của anh em mình thú vị và còn rất nhiều thứ để nói, nhưng mà thời lượng thì đã kéo rất dài rồi. Thứ hai nữa là anh nghĩ là sẽ có một buổi trò chuyện khác. Đấy là cái ông đứng ngoài lề của anh đấy, đứng bên ngoài ấy, đang theo dõi anh em mình là ông Hiệp đấy. Ông bảo ông muốn tổ chức một workshop nói về revenue management. Tại sao lại không? Mình sẽ có một buổi trò chuyện làm về cái đấy, đúng không? Thế cảm ơn Hà đã tham gia Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam. Cảm ơn tập đoàn BEAM đã hỗ trợ thu xếp cho chúng ta một cái chỗ phòng quay rất đẹp, rất lịch sự này. Và hơn nữa là anh Huy vừa nói chuyện với anh xong là muốn khi mà Intercontinental Hạ Long khai trương thì mời kênh Hotel Việt Nam xuống quay một chương trình Hotel Tour ở đấy. Thế thì hẹn dịp khác sẽ gặp em, gặp Adam hoặc gặp bạn Đức. Thậm chí có thể chị Mai hoặc anh Huy ở trong một các chương trình tiếp theo, đúng không? Cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh Hotel Việt Nam. Và mình hy vọng rằng câu chuyện này rất thú vị cho những người đi chuyên sâu ngành về quản trị doanh thu. Và sẽ có những nhiều buổi trò chuyện khác sẽ thú vị hơn nữa. Các bạn hãy theo dõi và chia sẻ với mọi người. Và đừng quên hãy like. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Cảm ơn Hà. Vâng, cảm ơn anh Khánh, cảm ơn kênh Hotel Podcast. Cảm ơn BEAM, Adam đã tạo điều kiện để được chia sẻ với các anh và các bạn ngày hôm nay. Cảm ơn em. Dạ, vâng, xin chào mọi người.